Lạy Thiên Chúa là Cha toàn năng, đấng sáng tạo muôn loài. Cha đã sáng tạo con người vì tình yêu, Cha cũng kêu gọi con người tới tình yêu. Khi Cha kết hợp con người bằng tình yêu qua bí tích hôn nhân, Cha cũng trao cho họ quyền sáng tạo sự sống mới trong tình yêu. Chúng con xin phủ phục trước nhan Cha, cùng dâng lên Cha những người cha, người mẹ trong gia đình. Xin Chúa trợ giúp để họ sống ơn gọi này cách hoàn hảo. Phục Chúa Cha, Chúa đã đem ơn cứu chuộc đến cho muôn loài. Chúng con xin phủ phục tôn thờ, cùng xin cho những người con trong gia đình luôn biết ngoan ngoãn, hiếu thảo, vâng lời cha mẹ. Khấu đầu bái lạy ngôi hai Giáng sinh làm người gánh mang tội đời. Chiều nào Ngài dâng hiến lễ hy sinh vì yêu nhân loại lập nên bí tích nhiệm màu. Ba ngôi nhưng là một Thiên Chúa. Ngàn lời con hát và những bao vạn ngát trời mây. Lạy ngôi ba thánh linh, tình yêu Ngài tác sinh và bảo tồn muôn vật muôn loài. Chúng con xin cảm tạ, bái phục, cùng xin dâng lên Ngài các gia đình trong giáo xứ chúng con. Xin cho các gia đình luôn biết sống hòa thuận, thương yêu nhau. Con hát
lạy mẹ Maria, người mẹ tuyệt vời của gia đình Nazareth. Mẹ đã nuôi dưỡng, dạy dỗ Đức Giêsu con mẹ bằng một tình yêu mẫu tử dịu hiền. Chúng con kính lạy mẹ, khấn xin mẹ trợ giúp để các bà mẹ trong mọi gia đình luôn biết giáo dục con cái bằng một tình ái như mẹ. Kính chào nữ hoàng thiên cung, chức cao quyền trọng, trội vượt ý a mọi loài. Mảnh trăng kê gót ư sen, 12 sao trời, triều thiên thánh mẫu tuyệt vời. Xin tôn vinh mừng Chúa ba ngôi, hương ban cho mẹ đầy ơn phúc. Chân đời thiên cung cùng người khen Ave Maria. Các thánh là những người đã sống những thực tại trần thế bằng những tâm tình của người con Thiên Chúa. Trên quãng đời trần thế, các ngài đã sẵn sàng từ bỏ chính mình để sống cho Thiên Chúa và tha nhân. Giờ đây, các ngài đang hưởng phúc vinh quang cùng với triều thần thánh trên trời. Đoàn chúng con xin kính lạy toàn thể triều thần Thiên Quốc. Trắng, đỏ, vàng, tím, xanh, tượng trưng cho muôn vẻ của cuộc đời chúng con. Chúng con xin dâng lên mẹ, xin mẹ biến đổi từng tâm hồn chúng con, để chúng con được trở lên những đóa hoa tươi thắm, thắm hương nhân đức của mọi biến cố trong cuộc sống, và biết dõi theo gương mẹ, sống tin yêu, phó thác trọn vẹn nơi Chúa.
đây hoa màu trắng tinh, hoa đẹp như lòng mẹ khiết trinh. Đây hoa ngát hương kinh, là mẹ trinh nữ vương. Hoa đỏ thắm xinh, gam màu con mẹ đã tế sinh. Hoa chan chứa yêu thương, phục vụ vâng lời sống khiêm nhu. Đây hoa màu tim thương, vương sầu trên đường trần bế dâu. Hoa khiêm tốn xin vâng, một đời chấp nhận sống hy sinh.